Những người trí tuệ trong quá khứ đã nhấn mạnh tính chất vô thường của vạn vật. Hãy xem Marcus Aurelius, người liên tục suy ngẫm về sự ngắn ngủi của mọi thứ và việc cuối cùng tất cả chúng ta đều gục ngã khi đối mặt với cái chết. Hay như Lão Tử đã nói rằng gió mạnh không thể kéo dài suốt buổi sáng và mưa có thể kéo dài nhưng không thể kéo dài mãi mãi. Chúng ta chỉ cần nhìn vào những thay đổi trong môi trường, các mùa và trạng thái cơ thể để thấy rằng không có gì giữ nguyên. Nhưng còn trạng thái tinh thần của chúng ta thì sao? Chẳng phải chúng cũng liên tục thay đổi sao? Trong thực tế, chúng luôn thay đổi. Và đôi khi, chúng biến động quá nhanh và đột ngột khiến chúng ta đau khổ. Những kiểu dao động cảm xúc này được gọi là sự thay đổi tâm trạng. Sự thay đổi tâm trạng có thể rất khó chịu, và khi cực đoan, chúng có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống của chúng ta. Nhưng những trạng thái cảm xúc thay đổi này đến từ đâu? Chúng có bị kích hoạt bởi các sự kiện bên ngoài, như tắc đường hay khó khăn về tài chính không? Hoặc các nguyên nhân khác có vai trò nào không? Và chúng ta có thể làm gì với sự thay đổi tâm trạng? Nhiều triết gia đã suy ngẫm về những câu hỏi này và đã đưa ra những câu trả lời khác nhau. Video này khám phá sự thay đổi tâm trạng qua lăng kính triết học. Nói chung, sự thay đổi tâm trạng thật là tệ hại. Trong một khoảnh khắc, bạn cảm thấy ổn, hoặc thậm chí tuyệt vời, về cuộc sống của mình. Mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên và bạn đang chuyển động theo nhịp điệu của vũ trụ như một phần phát triển của nó. Chắc chắn, một số phiền toái nhỏ có thể sẽ xảy đến với bạn, chẳng hạn như con chó của bạn phóng uế giữa phòng khách hoặc một gã cản đường bạn khi tham gia giao thông. Tuy nhiên, mặc dù hơi khó chịu nhưng những điều này không ảnh hưởng đến sự hài lòng chung của bạn với những điều này. Nó không hủy hoại một ngày của bạn, không đột nhiên khơi lại những tổn thương trong quá khứ và không khiến bạn cảm thấy vô vọng về tương lai. Giống như bạn là một tảng đá mỉm cười giữa đại dương, không bị lay chuyển trước sự hung bạo của sóng. Nhưng điều tiếp theo bạn biết đấy, thế giới trước đây tưởng chừng rất tươi sáng giờ đây trông thật ảm đạm. Giống như bạn đang đi ngược dòng, những trở ngại và bất hạnh sẽ ập đến với bạn và những điều không may như giao thông tắc nghẽn hoặc kết nối Internet chậm tác động đến bạn như những tấm bê tông va vào ô tô khi bị ném khỏi cầu. Điểm truy cập di động của bạn không hoạt động nhắc nhở bạn rằng bạn luôn gặp phải các vấn đề về Internet và bạn thắc mắc tại sao ông trời lại định mệnh cho bạn một cuộc sống xui xẻo liên tục. Không giống như những người khác có cuộc sống dường như vẫn ổn. Sự thay đổi tâm trạng có biên độ khác nhau, một số rất đơn giản và qua đi nhanh chóng. Những người khác có đỉnh cao như đỉnh Everest, nhưng lại rơi xuống vực sâu của địa ngục, nơi chúng ta trải qua sự tuyệt vọng sâu sắc và đáng kể về cuộc sống. Điều này thậm chí có thể ngăn cản chúng ta đứng dậy thực hiện các hoạt động hàng ngày của mình. Một số thậm chí không thể ra khỏi giường. Sự thay đổi tâm trạng không phải là chuyện đùa. Ở mức cao nhất và thấp nhất, chúng ta có thể làm những điều mà sau này chúng ta phải hối tiếc. Khi chúng ta đang ở trong trạng thái hưng phấn cao độ, chúng ta có thể chi một số tiền vô lý cho những thứ mà lẽ ra chúng ta sẽ không bao giờ mua. Mặt khác, trong những thời điểm tồi tệ nhất, chúng ta có thể ước mình chưa từng tồn tại và có thể thực hiện những hành vi tự hủy hoại bản thân như một nỗ lực sai lầm nhằm xoa dịu nỗi đau. Vì vậy, trong nhiều trường hợp, sự thay đổi tâm trạng không chỉ gây khó chịu, nó có thể có khả năng tự hủy hoại cao. Lấy ví dụ như chứng nghiện, về cơ bản chỉ là cơ chế đối phó với những trạng thái khó chịu, thường bị kích động của một người. Đó là lý do tại sao nhiều người uống khi họ buồn nhưng cũng uống khi họ vui mừng khôn xiết. Chẳng hạn như vì họ có điều gì đó để ăn mừng. Và sự thay đổi tâm trạng không chỉ có khả năng tàn phá bản thân mà còn ảnh hưởng đến người khác. Thỉnh thoảng tâm sự về cuộc sống với người khác hoặc bộc lộ cảm xúc của mình không phải là điều xấu, nhưng việc liên tục tiếp xúc với tâm trạng thất thường của một người có thể làm căng thẳng các mối quan hệ. Như người ta nói, tâm trạng có tính lây lan, và ai lại muốn ở bên người tiêu cực và luôn cảm thấy buồn chán mọi lúc. Vì vậy, mặc dù sự đau khổ do sự thay đổi tâm trạng có thể thấy rõ nhưng lý do đằng sau chúng rất phức tạp, liên quan đến sinh học, kinh nghiệm sống, cảm xúc và cách chúng ta nhìn thế giới. Khi nhìn vào sự thay đổi tâm trạng qua lăng kính triết học, liệu chúng ta có thể làm sáng tỏ lý do tại sao chúng ta lại có chúng không? Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ thường mô tả Lady Fortuna, nữ thần của cơ hội và may mắn, là một thực thể thất thường và hay thay đổi. Bà ta thật tàn nhẫn. Bà cho phép những thứ như nghèo đói, cái chết và bạo lực gây đau khổ cho những người sống trên trái đất.
Bà ta khiến các bậc cha mẹ mất con vì bệnh tật trong khi gặp khó khăn về tài chính vì không đủ khả năng chi trả chi phí chăm sóc sức khỏe. Bà ta đóng một vai mà như thể mọi người là một phần của một trò chơi tàn bạo, trao những mảnh may mắn chỉ để lấy lại chúng mà không báo trước. Chẳng trách có nhiều người khốn khổ đến vậy. Không có gì ngạc nhiên khi giữa những số phận thay đổi như vậy, tâm trạng của chúng ta luôn thay đổi. Tôi vừa mô tả quan điểm của chủ nghĩa khắc kỷ về một thế giới đầy biến động khiến chúng ta phải phụ thuộc vào may mắn và cơ hội. Mặc dù chúng ta có thể ảnh hưởng đến thế giới này nhưng chúng ta không thể kiểm soát nó. Số phận xảy ra như nó sẽ xảy ra. Và vì vậy, cuối cùng chúng ta không thể ngăn chặn những điều bất hạnh xảy ra, cho dù chúng ta có xây dựng an ninh xung quanh mình đến mức nào. Không ai được an toàn. Không có không gian an toàn. Ngay cả hầm tránh bom sâu nhất, xa nhất cũng không thể bảo vệ chúng ta khỏi những điều tồi tệ xảy ra. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ thừa nhận môi trường có vai trò trong tâm trạng của chúng ta, nhưng điều này đi kèm với một lời cảnh báo. Không phải hoàn cảnh tự nó gây ra cảm giác của chúng ta. Đó là thái độ của chúng ta đối với những hoàn cảnh này. Vậy theo các nhà khắc kỷ, tại sao tâm trạng của chúng ta lại thay đổi? Hai từ, ham muốn và ác cảm. Epictetus giải thích điều này một cách rất hợp lý. Và tôi xin trích dẫn. Hãy nhớ rằng việc theo đuổi ham muốn hứa hẹn đạt được điều mà bạn mong muốn, và ác cảm hứa hẹn việc tránh né điều mà bạn ác cảm. Tuy nhiên, người nào không đạt được đối tượng mình mong muốn sẽ thất vọng, và người nào phải gánh chịu đối tượng ác cảm của mình sẽ là người khốn khổ. Kết thúc trích dẫn. Nói tóm lại, những người theo chủ nghĩa khắc kỷ cho rằng cách chúng ta nghĩ về, hoặc ý tưởng và thái độ của chúng ta đối với hoàn cảnh sẽ quyết định tâm trạng của chúng ta. Vì vậy, khi chúng ta nuôi dưỡng ham muốn và ác cảm đối với những hoàn cảnh này, tâm trạng của chúng ta sẽ dao động. Rốt cuộc, số phận đang đẩy chúng ta về mọi hướng. Nếu chúng ta cố gắng chống lại số phận hoặc mong muốn điều gì đó từ nó, chúng ta sẽ để hạnh phúc và bất hạnh của mình, do đó, tâm trạng của chúng ta phụ thuộc vào nó. Khi hoàn cảnh thuận lợi, chúng ta hạnh phúc, khi hoàn cảnh xấu, chúng ta không vui, và do đó, chúng ta sinh ra sự thay đổi tâm trạng. Về cơ bản, chúng ta đã trở thành nô lệ của hoàn cảnh và số phận phải chịu đau khổ. Phật giáo, một tôn giáo có nguồn gốc cùng thời kỳ với chủ nghĩa khắc kỷ, sẽ đồng ý với những người theo chủ nghĩa khắc kỷ rằng suy nghĩ, hoặc tâm trí, của chúng ta tạo ra cảm giác của chúng ta. Tâm trí con khỉ chưa được thuần hóa của chúng ta nhảy từ suy nghĩ này sang suy nghĩ khác, dẫn chúng ta đến những suy ngẫm, lo lắng và bất an. Những người Phật tử quan sát thấy rằng gốc rễ của đau khổ, bao gồm cả sự thay đổi tâm trạng của chúng ta, nằm ở sự dính mắc của chúng ta. Chúng ta có thể thấy mối liên hệ giữa sự thay đổi tâm trạng và sự gắn bó theo những cách khác nhau. Đầu tiên, chúng ta thấy rằng, tương tự như những gì các nhà khắc kỷ đã chỉ ra, nếu chúng ta gắn bó với những thứ bên ngoài như người khác, tiền bạc và của cải vật chất, thì sớm hay muộn chúng ta sẽ gặp rắc rối. Đức Phật dạy về khái niệm anicca, hay vô thường, nghĩa là mọi thứ đều vô thường. Vì vậy, việc gắn bó với những thứ bên ngoài sẽ dẫn đến đau khổ và có thể khiến tâm trạng của chúng ta dao động, chẳng hạn như khi chúng ta mất đi người mình yêu thương hoặc chỉ vì ý nghĩ mất đi người đó. Nhưng vì mọi thứ đều nhất thời nên tâm trạng của chúng ta cũng vậy. Vì lý do nào đó, chúng ta cảm thấy khác nhau vào những thời điểm khác nhau trong ngày. Trừ khi bạn giác ngộ, 5 chướng ngại tinh thần, ham muốn, sân hận, trì trệ, bồn chồn lo lắng và nghi ngờ, sẽ ảnh hưởng đến chúng ta. Đây thực sự là tin xấu. Tin tốt là, giống như mọi thứ, những cảm xúc có vấn đề đều vô thường. Chúng sẽ đến nhưng cũng sẽ biến mất, và đó là bản chất của sự thay đổi tâm trạng. Thay đổi, vô thường, nhất thời. Quá gắn bó với một tâm trạng tốt cuối cùng sẽ dẫn đến việc tâm trạng kém hơn. 2 mũi tên đã bắn trúng bạn, thứ nhất là tâm trạng sa sút ban đầu và thứ hai là sự không hài lòng của bạn với tâm trạng sa sút đó. Xem xét trí tuệ của những người theo chủ nghĩa khắc kỷ và Phật tử, chúng ta hãy xem xét kỹ hơn những hoàn cảnh bên ngoài mà chúng ta phản ứng. Chính xác thì chúng ta không thích điều gì ở thế giới này đến mức nó ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta. Điều gì khiến chúng ta đau khổ? Đối với các triết gia theo chủ nghĩa hiện sinh, câu trả lời rất rõ ràng, đó là sự vô nghĩa của tất cả, sự phi lý của sự tồn tại. Thực tế con người đang sống trên một tảng đá hoang vắng giữa một vũ trụ thờ ơ mà không có lý do cụ thể. Tất nhiên, chúng ta thật kinh khủng khi nhận ra cuộc sống của mình chẳng có ý nghĩa gì cả. Đặc biệt là khi có sự mong muốn vô lý này của con người về ý nghĩa bao trùm, và đó là phần bi thảm, sẽ mãi mãi không được giải đáp. Vì vậy, chúng ta cố gắng đánh lạc hướng bản thân.
Chúng ta tham gia vào công việc và tự nhủ rằng nó có ý nghĩa theo cách nào đó, chúng ta gặp một người hấp dẫn. Yêu và thuyết phục bản thân rằng chúng ta đã tìm thấy ý nghĩa cuộc sống ở người đó, hoặc chúng ta uống rượu đến mức không còn khả năng suy ngẫm về sự vô nghĩa của cuộc đời mình nữa. Những người khác tìm thấy câu trả lời trong tôn giáo và áp dụng một hệ thống niềm tin giúp giảm bớt nỗi lo lắng hiện sinh của họ. Nhưng từ quan điểm của chủ nghĩa hiện sinh, rất có thể, đến một lúc nào đó, sự vô nghĩa lại nhìn thẳng vào mắt chúng ta, nhắc nhở chúng ta rằng cuộc sống là vô nghĩa, chúng ta không làm gì quan trọng trong kế hoạch vĩ đại của mọi thứ, rằng không có sự cứu rỗi. Không có thế giới bên kia, chỉ có sự tồn tại. Ý tưởng này gợi ý một mức độ tự do lớn, vì chúng ta có thể tự do định hình sự tồn tại theo cách chúng ta thấy phù hợp. Nhưng nó cũng hàm ý sự vô nghĩa cố hữu của sự tồn tại của chúng ta. Những lời nhắc nhở lặp đi lặp lại này về sự vô nghĩa của cuộc sống, xung đột với khao khát mãnh liệt về ý nghĩa, có thể gây ra sự tuyệt vọng sâu sắc. Một cách triết học khác để xem xét sự thay đổi tâm trạng là thông qua chủ nghĩa khoái lạc. Đối với nhà triết học Hy Lạp cổ đại Epicurus, trạng thái tinh thần có tên là ataraxia, là nền tảng của một cuộc sống hạnh phúc mà chúng ta có thể đạt được bằng cách quản lý cẩn thận những ham muốn của mình, và không rơi vào những nỗi sợ hãi phi lý. Ví dụ, nếu chúng ta chạy theo những ham muốn không cần thiết, trái tự nhiên, chúng ta sẽ đi theo con đường không thể hướng tới sự hài lòng. Hạnh phúc của chúng ta đòi hỏi phải thỏa mãn mong muốn về những điều khó đạt được và duy trì mà không có giới hạn tự nhiên. Một ví dụ về điều này là việc theo đuổi sự giàu có và danh vọng tốt độ, những thứ này rất mong manh và khó có được. Chúng ta thấy rằng những người theo đuổi những điều này hầu hết đều muốn nhiều hơn nữa. Khi chúng ta kiếm được 1 triệu, chúng ta muốn 2 triệu. Nhưng sự bất ổn về cảm xúc luôn rình rập khi chúng ta để hạnh phúc của mình phụ thuộc vào những hoàn cảnh hay thay đổi như vậy. Mỗi dấu hiệu nhỏ của việc đánh mất danh tiếng mà chúng ta có, và những dấu hiệu này là không thể tránh khỏi, đều ảnh hưởng đến chúng ta. Thêm vào đó là những nỗi sợ hãi phi lý như sợ chết, sợ đau đớn hay nghèo đói, và chúng ta đã tự chuốc lấy đau khổ. Ngoài thái độ của chúng ta đối với hoàn cảnh bên ngoài, chẳng hạn như ý nghĩa cuộc sống hoặc sự thiếu ý nghĩa của nó, điều gì khác có thể khiến tâm trạng của chúng ta thay đổi? Ví dụ, các yếu tố sinh học có thể đóng vai trò không? Các quan điểm triết học mà chúng ta đã thảo luận cho đến nay cho rằng các yếu tố bên ngoài, và thái độ của chúng ta đối với chúng, ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta, cho dù đó là sự vô nghĩa hay số phận. Nhưng hành vi tâm trạng của chúng ta cũng phụ thuộc vào các yếu tố bên trong, chẳng hạn như các vấn đề sinh học và sức khỏe tâm thần. Đây là một chủ đề khó, vì nó liên quan nhiều đến tâm lý học và khoa học thần kinh hơn là triết học. Vì vậy tôi sẽ thảo luận về nó một cách hết sức thận trọng. Nhưng tôi nghĩ có thể an toàn khi nói rằng các yếu tố bên trong như di truyền hoặc rối loạn tâm thần đóng vai trò quan trọng trong việc thay đổi tâm trạng. Những yếu tố bên trong này có thể khơi dậy sự thay đổi tâm trạng mà dường như không có lý do. Một yếu tố bên trong mà nhiều người gặp phải, trong đó có cả tôi, là ảnh hưởng của giấc ngủ đến tâm trạng. Một đêm ngủ không đủ giấc thường có ảnh hưởng tiêu cực đến tâm trạng của tôi. Trong những trường hợp như vậy, tôi thường thức dậy với cảm giác chán nản mà không có lý do cụ thể nào bên ngoài. Tệ hơn nữa, còn có những bệnh tâm thần như rối loạn nhân cách và rối loạn lưỡng cực, biểu hiện sự rối loạn điều hòa cảm xúc, trong đó tâm trạng có xu hướng thay đổi theo những cách cực đoan. Và sau đó, có yếu tố sinh học, nguyên nhân khiến một số người dễ bị ủ rũ hơn những người khác về mặt di truyền. Các yếu tố bên trong không chỉ gây ra tâm trạng ủ rũ mà không có lý do nào khác ngoài hoạt động hóa học của cơ thể, chúng cũng ảnh hưởng đến cách chúng ta liên hệ với các yếu tố bên ngoài. Ví dụ, một người mắc chứng rối loạn nhân cách có thể phản ứng bùng nổ với một sự kiện bên ngoài, điều mà những người không bị rối loạn sẽ không làm. Ngoài ra, những người có độ nhạy cảm cao có thể dễ dàng bị choáng ngợp bởi những kích thích bên ngoài quá nhiều, có thể ảnh hưởng tiêu cực đến tâm trạng của người này. Vì vậy, ở một mức độ nhất định, những yếu tố nằm ngoài suy nghĩ của chúng ta sẽ ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta. Điều này dường như mâu thuẫn với những gì các nhà khắc kỷ đề xuất. Nhưng trên thực tế, những người theo chủ nghĩa khắc kỷ thừa nhận sự tồn tại của các yếu tố bên trong, chẳng hạn như bệnh tâm thần và cái gọi là cảm xúc định sẵn, gây ra những phản ứng không chú ý. Giáo sư Margaret Graver mô tả điều này trong cuốn sách của bà có tên Chủ nghĩa khắc kỷ và cảm xúc, và tôi xin trích dẫn. Ngoài ra, có một số cảm giác mà các nhà khắc kỷ coi là những phản ứng hoàn toàn không tự nguyện, dưới ngưỡng
Chúng không chỉ bao gồm các sự kiện sinh lý ở mức độ thấp như tái mặt hoặc rùng mình mà thậm chí còn bao gồm một số cảm xúc biểu hiện qua nước mắt hoặc tiếng cười và đáng chú ý là nhiều phản ứng với văn học, âm nhạc và nghệ thuật thị giác. Và cũng giống như có những phản ứng dưới ngưỡng chưa phải là cảm xúc, cũng có những phản ứng vượt quá ngưỡng không còn là cảm xúc mà thuộc loại bệnh tâm thần. Kết thúc trích dẫn, vì vậy, thật thú vị, những người theo chủ nghĩa khắc kỷ coi những phản ứng quá mức do bệnh tâm thần gây ra không còn là cảm xúc nữa. Trong mắt họ, những cảm xúc, hoặc niềm đam mê, thực sự chỉ là hệ quả của lý trí của chúng ta. Vấn đề với nhiều yếu tố bên trong này là chúng thường rất khó, nếu không nói là không thể, thay đổi. Ví dụ, khi nói đến di truyền, chúng ta không có lựa chọn nào khác ngoài việc xử lý những lá bài mà chúng ta đã được chia. Một số chúng xổ số di truyền, những người khác kém may mắn hơn. Ý tưởng về chủ nghĩa tất định phát huy tác dụng ở đây. Thuyết tất định là ý tưởng cho rằng tất cả các sự kiện, bao gồm cả hành động của chúng ta, đều được xác định bởi những nguyên nhân có sẵn. Khi áp dụng thuyết tất định vào sinh học, chúng ta có thể lập luận rằng cấu trúc di truyền quyết định phần lớn hành vi và tính cách của chúng ta. Ví dụ, các gen cụ thể có liên quan đến nguy cơ cao mắc chứng rối loạn lưỡng cực sẽ làm tăng nguy cơ những cá nhân sinh ra với các gen này mắc bệnh tâm thần này. Do đó, khuynh hướng thay đổi tâm trạng cực độ, từ hưng cảm đến trầm cảm, đã được ghi trong mã di truyền của họ. Nó đã được xác định về mặt sinh học. Đó là một phần của cái mà các nhà khắc kỷ gọi là số phận. Sự thay đổi tâm trạng rất phức tạp. Chúng ta vẫn đang khám phá những điều mới về cách chúng hoạt động và những gì chúng ta có thể làm với chúng. Nhưng liệu những biến động cảm xúc của chúng ta xuất phát từ yếu tố sinh học hay thái độ của chúng ta trước hoàn cảnh? Liệu có trí tuệ nào từ triết học có thể giúp chúng ta quản lý chúng không? Nhiều, nếu không phải là hầu hết, các triết gia chia sẻ thế giới quan cũng như những lời lan man của họ về ý nghĩa và mục đích cũng đưa ra những gợi ý về cách sống. Trong một số trường hợp, họ mô tả rất chi tiết cách quản lý tâm trạng của chúng ta và đạt được sự bình yên nội tâm. Ví dụ, Epicurus gợi ý rằng chúng ta nên tập trung vào những thú vui đơn giản, dồi dào như một phương tiện để hài lòng vì chúng vừa dễ đạt được vừa dễ thỏa mãn mong muốn của chúng ta. Bởi vì điều này, tâm trạng tốt xảy ra dễ dàng như tâm trạng xấu bị ngăn chặn. Tôi đã tạo một video về Epicurus và triết lý của ông ấy để tìm hiểu thêm về ông ấy. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ đề cao những đức tính như khiêm tốn, tự chủ, vui vẻ và trung thực. Tập trung vào việc trở nên tốt, nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, cuối cùng sẽ dẫn đến trạng thái tinh thần tốt nhất. Việc tập trung vào những thứ không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, những thứ như tiền bạc, danh vọng và của cải vật chất, sẽ dẫn đến sự phụ thuộc vào bản chất hay thay đổi của số phận, gắn bó với những thứ không phải của mình và kéo theo đó là trạng thái tinh thần bất ổn. Tôi đã tạo nhiều video về triết lý khắc kỷ nếu bạn muốn tìm hiểu thêm. Tu sĩ Phật giáo Ahan Nyanamoli chia sẻ những quan điểm thú vị về bệnh trầm cảm trong một video của ông. Ông nói rằng điều quan trọng là phải nhận ra rằng có thể có những lý do bên ngoài ảnh hưởng đến trầm cảm, nhưng chúng không phải là nguyên nhân. Đúng hơn, trầm cảm là một trạng thái tinh thần ảnh hưởng đến cách chúng ta nhìn nhận những lý do bên ngoài đó. Chúng ta có thể loại bỏ tận gốc chứng trầm cảm và bất kỳ trạng thái tinh thần khó chịu nào nếu chúng ta rèn luyện tâm trí của mình để trở nên ít vướng mắc hơn với hoàn cảnh. Một trong những phương pháp mà ông đề xuất là kiềm chế giác quan. Ông cũng đề cập rằng nếu chứng trầm cảm đã ảnh hưởng đến chúng ta thì chúng ta không nên cưỡng lại sự khó chịu của nó. Bởi vì nếu chúng ta không chống lại nó, và do đó chấp nhận nó, thì nó không thể khống chế được chúng ta. Có thể nói, chấp nhận một trải nghiệm tiêu cực là một trải nghiệm tích cực, mà chúng ta có thể áp dụng cho bất kỳ trạng thái tinh thần khó chịu nào. Không cần phải nói, nhiều hệ thống tư duy cung cấp các công cụ có thể giúp chúng ta quản lý sự thay đổi tâm trạng của mình, điều này cũng nằm ngoài triết học. Nhiều truyền thống tôn giáo cũng đưa ra những cách để cảm thấy tốt hơn. Và không phải tâm lý học hiện đại chủ yếu hướng đến việc cải thiện tâm trạng của một người. Dẫn đến các hình thức trị liệu như trị liệu hành vi nhận thức, trị liệu hành vi biện chứng, phân tích giang biên, làm việc với bóng tối, nó chỉ cho thấy con người đã quan tâm đến sự biến động tâm trạng từ lâu. Tâm trạng thất thường, có ở mọi lứa tuổi. Các hoàng đế La Mã có tâm trạng thất thường, các nhà soạn nhạc như Beethoven, các vị vua như Henry VIII và các nhà văn như Charles Bukowski cũng vậy. Ngay cả các vị thần đôi khi cũng ủ rũ, do đó định hình số phận của nhiều người, thường bị chi phối bởi những cảm xúc hỗn loạn. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy nhấp vào nút đăng ký và thích để ủng hộ kênh.
Cảm ơn các bạn vì đã xem.